Nếu mà không có thì mình cũng làm chứng lại xíu là mình share a bit a short testimony, only short testimony before we hear the message. Duy rồi Duy con nói dịch không? Con dịch kìa. Dịch đi, con cũng dịch tiếng Anh tiếng Việt. Testimony có khi nào thiết điểm bây giờ. Ngành này, ok. Vậy mình nhớ là mình có hai chuyện mình muốn nói. Thứ nhất là trong chỗ làm mình có mấy người bạn, thì một đứa người bạn mà tới giờ mình cùng này để có thai đó, quý vị nhớ không? Tôi nhắc lại. So there's two things that I want to talk about. One of them is at my workplace. One of my friends who's pregnant want to be prayed. Thì nói ngắn gọn là người này tìm cách có thai mà không được, đi IVF mấy lần cũng không xong. So this person tried to do IVF to get pregnant, but after many times it still failed. Thì một hôm gọi tôi đang ngồi trong phòng uống trà thì gọi cửa vô khóc với tôi, phải nhờ tôi cùng này. So one day when I was taking a break drinking tea, she knocked on my door and asked me to pray for her. Thì tôi hướng dẫn cô ta tin nhận Chúa xong rồi cùng với cô ta. Và tôi nói là không sao, lần này sẽ có thai. And I guided her to believe in Jesus, and I told her, don't worry, you'll get pregnant this time. Rồi bây giờ mỗi ngày tôi làm thấy cái bụng cô ta càng ngày càng lớn hơn, và cô ta bắt đầu giống như là thấy là bây giờ áo quần này phải mua áo bầu, phải kể chuyện ở này kia, mình thấy rất là được khích lệ vì thấy được sự thành của Chúa. So these days, I can see her stomach getting bigger and bigger every day, and she has to buy new pregnancy clothes. Đó là điều sự tốt lành, đó là mình làm cái chân Chúa. Cái thứ hai mà cách đây cũng 3-4 tuần thì tôi có nhiều lần làm chứng là rất là nhiều người đi nhờ tôi để găm kim với những trường hợp khó. So 3-4 weeks ago, and there's many people asked me to do testimony for tough for the living God. Thì có trường hợp cái này là vô trị bệnh ung thư nhưng mà cần phải găm kim về vô nhiều loại thuốc cùng một lúc. So these people have cancer, have to go through many different procedures and medication. Thì và găm kim đòi hỏi cái kim loại bự phải găm vô, nhưng mà cái ven của cô này hơi khó găm kim, cho nên cô y tá để có găm được cái kim nhỏ. So to take the medication, they need needles into their veins, but they need the big ones, and this lady can only take the small one. Thì khi mà găm kim nhỏ thì bắt đầu cho thuốc vô từ từ thì người này cảm thấy là nó bắt đầu rần nó hơi khó chịu, hơi đau, và thuốc cảm giác mà thấy cái thuốc nó vô hơi chậm mà hơi đau, người ta cảm thấy hơi đau. And when this lady getting the medication going into her body, mà thuốc này slow and thuốc này mới thuốc nhẹ, thuốc sau nó còn mạnh, nó càng làm khó chịu hơn nữa, cho nên là cô này kiếm người nhờ găm kim loại bự hơn. And this was just a weak medication, and there's much tougher, stronger one afterwards. Thì so she asked for someone to get it. Thì cô kiếm tôi ra làm dùng. And so she asked me to do it. Thì cũng cảm ơn Chúa là mình cũng biết là Chúa cũng cho mình có khả năng để làm được. Nhưng mà cái bà này bà khó thì tại cái tay, cái mạch máu hơi mọc từ tay, mạch máu nó di chuyển cho nên rất là khó găm. So this lady has her blood vein is moving around, so it's pretty hard to put the needle. Nhưng mà trước mặt bệnh nhân mình cũng rất là tự tin, mình nói không sao, ok, mọi chuyện sẽ được. But I told her, oh okay, everything's going to be fine. Thì thực sự mình ở chỗ làm, mà nếu mà mình làm không được là cũng không ai làm được, nhưng mà mình cũng tự tin mình nói thế. Và sau khi mình đeo dây vô rồi căng lên được, cái chờ mặt máu nổi lên thì mình nói chuyện với chút xíu, rồi mình găm kim vô, mà cắm cho găm một cái vô được luôn. And at my workplace, if I can't do it and no one can, but I told her everything's alright, and after all the preparations, I was able to put the needle into her arm. Thì cô y tá có nói gì biết không? You know what the nurse said to me? Cô y tá nói, ôi tao mừng quá, tao muốn ôm mày luôn á. I'm so happy, I just want to hug you. Nhưng mà tao biết làm vậy không được. But I know I can't do that. Tại vì nếu mà làm không được, lỡ mà găm kim nhỏ nó có chưa gì bể là cô y tá này cô giống như cô có trách nhiệm với nó, cho nên cô ngang cô nói tao ôm mình, thì mình nói xong rồi thôi, mình nghĩ cô này chắc cũng gần bằng tuổi mình, chắc nhỏ hơn mình vài tuổi thôi, mà một hồi đi trong ngày cô tới cô cảm ơn 3-4 lần. This nurse
She was so scared when she put the needles into this patient. But after I was able to do it, she thanked me many times. Cô khi về cô nói thực sự hồi lúc sáng khi mà mày găm chân tao rất là muốn ôm mày để cảm ơn. She told me when I was able to put the needles, she wanted to thank me and hug me. Thì đó là điều mình cảm ơn Chúa. Lẽ nhiên cái chuyện mà người ta bày tỏ cái lòng cảm ơn đó là cái chuyện đó, nhưng mà ý mình muốn nói là mình suy nghĩ của mình đem đến sự khích lệ cho những người anh chị em ở đó. What I want to say is my presence brings encouragement to everyone there. Amen. Đó là chỉ vài cái ngắn để cho chúng ta nghe rồi chúng ta dừng nghe lời Chúa. Amen. Okay. Tối nay đón giao thừa luôn nha. Stay here to Nghe lời Chúa đón giao thừa phải không? listen to the words of God. Giờ midnight, okay? qua giờ giao thừa không ai được về nhà. Về nhà sông đất á, không được về. We're gonna listen to the words of God until the Nhiều, midnight, okay? nhiều người thức khuya tối 30 để trông chờ giao thừa đến. You know, a lot of people that stay up very late and to waiting for the new year to come. Nhưng mà tôi thì trông tới chờ tới giao tiền đến. But I will wait something else. Cảm ơn Chúa. Trước khi học lời Chúa chúng ta cùng cầu nguyện. So before we learn the words of God, we're gonna pray. Là Chúa chúng con cảm tạ ơn Ngài. Oh God, we come to you. We thank God for everything. Giờ này chúng con đến với lời của Chúa. And now we come to your words. Con cần sự sức giàu của Ngài. We need your anointing, oh God. Con cần lời hằng sống của Chúa. We need your living words Xin through Chúa us. ban cho con lời hằng sống của God, Ngài. you give us your words, oh Cho con God. được sự tự do. So we Thánh can linh be Ngài. freedom in your spirit, oh God. Và xin Thánh linh Ngài dẫn dắt con. And asking Holy Spirit to lead Dùng in con us công cụ của Ngài and use us, one of us, as để a đem truth. lời Chúa đến cho dân sự Bring Ngài. the words to your people, Xin God. Chúa mở mắt, mở lòng, mở tâm trí của dân sự Ngài. Oh God, open our eyes, our ears, and our heart, oh God. Để rồi họ có tai để nghe, So we can have our ear có to mắt để hear, thấy, to have the có eyes to lòng để see, hiểu. to have a Lời heart to Chúa understand, phán cho con ngày and hôm your nay. word to speak to us here tonight. Nguyện lời Chúa làm thành phần việc của nó. Let your word to be fulfill whatever we need to fill our life. Và con tin chắc rằng lời Chúa đem đến sự khích lệ cho chúng And con. I surely believe that your word will encourage each Đem one đến of sự us. tươi mới cho đời sống Give chúng me con. refreshment each one of us. Chúng con cảm tạ ơn Ngài. Thank you, God. Con người khen, con cầu Favor nguyện. us, God, we pray. In In Jesus' name. Amen. Amen. Chúa. Amen. Mỗi một lần mà xuân về đó thì Tết nó bình dân là Tết đến đó, thì người Việt Nam chúng ta mà nói chung người châu Á chúng ta thường có một cái điều ao ước. So now every time the New Year's come, especially in the Vietnamese culture, we when we celebrate, we call Tết in Vietnamese, or the New Year come, we always hoping for something come. Nó tìm đến một nơi nào đó thiêng liêng You always come to seek for something called để cầu holy. nguyện một điều, đó là phước lộc thọ. So you always pray for asking for the blessing, like in Vietnam we call Phước Lộc Thọ. Phước lộc thọ tức là gồm có ba thứ phải không? Phước, lộc và thọ. It's about blessing, lộc là gì? Lộc là wealth, tiền. The wealth, Yeah. and thọ is Sống lâu. lasting. longevity, Long long life. Long life. Cái the three things đó là phước, lộc, thọ. The three things you always, people in Vietnamese always pray, ask Năm for nào cũng vậy hết. blessing, wealth, and long life. Every year the people ask Nghe for chỗ that. nào mà thiêng là đi. People when they listen, when they like very holy, Tới đó khấn vái, and they come to bow down to the idols. cầu nguyện, They're praying, rồi đi về nhà. and they go home, Nhưng mà không thấy phước đâu, but they don't see any không thấy blessing. lộc đâu, They don't see any wealth, thọ không thấy thọ or cái even mình đâu mà. long life, things like that at all. Cuộc đời không thấy tươi mát đâu hết. But Nhưng then mà your lúc life get nào more trouble. cũng trông mong một cái điều nào đó, phước lộc thọ, phước lộc But thọ. every year they always have that kind of puff to their Cho life. nên người Việt Nam và người Hoa người là có 3 thần tài, thần tài phước lộc thọ luôn ở trong nhà luôn á. So that's why you see in the Vietnamese people or Chinese, they have actually three idols: the idol of blessing, the idol of wealth, and the idol of long life. Nhưng mà thưa quý vị chị em, tối nay tôi chia sẻ cho anh chị em. Here tonight, I want to share you something. Quý vị không cần đi đâu xa để tìm kiếm hết. You don't have to go too far to Nhưng seek mà for quý vị sẽ that. nhận hơn được những gì phước lộc thọ. But you're going to receive more than that blessing. Amen không? Amen. Và chúng ta mở lời Chúa đi. We open the words of God Trong Phục truyền đoạn 28, in Deuteronomy đoạn 28. in chapter 29 or 28. Chúng ta sẽ trong đoạn này thì nói về phước lành và sự rủa xả. We're gonna listen to the words of God, blessing and the cursing. Nhưng mà tối hôm nay chúng ta học về phước lành thôi. Today we only learn about blessing. Từ câu 1 tới câu 14
4. So we read the words of God in 28 from 1 to 14. Rồi chúng ta sẽ nghe lời Chúa nha. Nha. Tôi sẽ đọc tiếng Việt rồi sau đó người em tôi đọc tiếng Anh. So Pastor Ken read in Vietnamese. Nếu ngươi nghe theo tiếng phán của Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, cách trung thành và cẩn thận làm theo mọi điều răn của Ngài mà ta truyền cho ngươi ngày nay, thì Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi sẽ ban cho ngươi mọi sự trỗi hơn mọi dân trên đất. Nếu ngươi nghe theo tiếng Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, này là mọi phước lành sẽ giáng xuống trên mình ngươi. Ngươi sẽ được phước trong thành và được phước ngoài đồng ruộng. Bông trái của thân thể ngươi, hoa quả của đất ruộng ngươi, sản vật súc sinh của ngươi luôn với lứa đẻ của bò cái và chiên cái ngươi đều sẽ được phước. Các giỏ và thùng nồi bột của ngươi đều sẽ được phước. Ngươi sẽ được phước trong khi đi ra và sẽ được phước trong khi đi vào. Đức Giê-hô-va sẽ làm cho kẻ thù nghịch dấy lên cùng ngươi bị đánh bại trước mặt ngươi. Chúng nó sẽ do một đường ra đánh ngươi, rồi do 7 đường chạy trốn trước mặt ngươi. Đức Giê-hô-va sẽ khiến phước lành ở cùng ngươi tại trong kho lúa và trong các công việc của ngươi. Ngài sẽ ban phước cho ngươi trong xứ mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi ban cho ngươi. Nếu ngươi gìn giữ những điều răn của Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi và đi theo đường lối của Ngài, thì Giê-hô-va sẽ lập ngươi làm một dân thánh cho Ngài, y như Ngài đã thề cùng ngươi. Muôn dân của thế gian sẽ thấy rằng ngươi được gọi theo danh Giê-hô-va và chúng nó sẽ sợ ngươi. Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi sẽ làm cho ngươi được của cải nhiều dư dật, khiến cho hoa quả của thân thể ngươi, sản vật của súc sinh và bông trái của đất ruộng ngươi được sanh nhiều thêm trong xứ mà Giê-hô-va đã thề cùng các tổ phụ ngươi để ban cho ngươi. Đức Giê-hô-va sẽ vì ngươi mở trời ra và kho báu của Ngài đặng cho mưa phải thì giáng xuống đất và ban phước cho mọi công việc của tay ngươi. Ngươi sẽ cho nhiều nước vay, còn ngươi không vay ai. Nếu ngươi nghe theo các điều răn của Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi mà ngày nay ta truyền cho ngươi, gìn giữ làm theo, và nếu không lìa bỏ một lời nào ta truyền cho ngươi ngày nay và xây qua bên hữu hoặc bên tả, đặng đi theo hầu việc các thần khác, thì Giê-hô-va sẽ đặt ngươi ở đằng đầu chứ chẳng phải ở đằng đuôi, đặt ngươi ở trên cao luôn luôn chứ chẳng hề ở dưới thấp. Okay. Now it so come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all the commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country. Blessed shall be the fruit of your body, and reduce of your ground, and the increase of your cattle, and the offspring of your flock. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Blessed shall you be when you come in, and blessed you shall be when you go in out. The Lord will cause your enemy to rise against you and to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you 7 ways. The Lord will command the blessing on you in your storehouses and in all which you have set your hand. And He will bless you in your land which the Lord your God is giving you. The Lord will establish you as a holy people to Himself, and just as He has shown to you, if you keep the commandments of the Lord your God and work in His ways. Then the people of the earth shall see that you are called to be the name of the Lord, and they shall be afraid of you. And the Lord will grant you with the plenty of good in the fruit of your body, and increase of your livestock, and in the produce of your ground, in the land of which you have been sold, and to your father to give to you. The Lord will open to you His good treasure in heaven, to give the rain to your land into the season, and to bless all the work of your hand. You shall be lent to many nations, but you shall not be borrowed. And the Lord will make you the head, not the tail, and you shall be above only, and not to be beneath. If you heed the commandment of the Lord your God, which I command you today, and be careful
observe them, and you so be not turned aside away from any words which I command you to this day, to the right or to the left, and go after other gods to serve them. Quý vị, ai có quý vị muốn điều phước này? Who want to receive this blessing to your life? Ai trong quý vị ở đây muốn những cái phước lành này? So who want to receive this to your life? Cảm ơn Chúa. Quý vị có tin lời Đức Chúa Trời không? Do you believe the words of God? Lời Đức Chúa Trời là chân lý của bạn chị em. The words of God is the truth. Lời Chúa Trời phán thì Ngài sẽ làm thành. So whatever He say, He speak, He will fulfill. Cái điều kiện để nhận phước không phải đi chỗ này cũng không phải đi chỗ kia. The condition to receive the blessing not because you go this place or that place. Nhưng mà điều kiện đó là quý vị cần phải nghe tiếng của Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi. The condition to that to receive the blessing that you listen to hear the voice of the Lord. Rồi là sau đó là cẩn thận và làm theo mọi điều mà ta truyền cho ngươi. And careful and observe and follow His rules. Bây giờ chúng ta sẽ nói cái đó sau. Bây giờ trước hết là tôi nhắc lại những phước lành mà Chúa sẽ hứa cho quý bạn And chị the em. first, I'll repeat it later, but the first thing I'll go through all the blessing of the Lord. Trong đây thì có khoảng nói tóm gọn lại có khoảng 7-8 phước lành mà tùy theo mình muốn sắp xếp như nào mà bài trong nào tôi sẽ nói cho quý bạn chị em In nghe. the summarization, you can about 7 or 8 blessing of the Lord in this chapter. Cái phước lành thứ nhất ở trong câu 1 đó là quý vị sẽ trỗi hơn người khác. The first thing is the first blessing one to you that you go above anyone else. Quý vị biết trỗi hơn người khác là sao? Có thể là mình là cũng làm việc như người ta, cũng làm công việc người ta, nhưng mà mình là hơn người khác. What does that mean to above anyone else? That you can be do the same thing as everyone doing, but the result you receive is above anyone else. Nói cách khác là quý vị cũng mở shop, người ta cũng mở shop, nhưng shop quý vị sẽ hơn shop người ta. There's another word you can say. Even you have Amen. open up for the business, someone else open up for the business, but your business is way better than anyone else. Người ta phải đi chơi bùa, chơi ngải, chơi làm trên kia, hạ bệ người khác xuống, để rồi mình mới hơn. Câu khách vô là bỏ thần tài, thần bùa vô để cho khách vô quán của mình. Their business maybe look at the all the kind of supernatural things, street rap, to make the business busy, or try to also use some kind of trick to get more customer, but you're not. Quý vị không cần phải làm, quý vị khi mình làm theo tiếng Chúa, điều này là điều tự nhiên nó sẽ xảy ra. But when you obey the words of God, when you listen to His word, when your business is busy, that's become very normal. You don't have to do anything. Bây giờ tôi nhìn lại tại sao tôi không phải tôi khoe tại sao có những việc mà tôi làm học giống nhau nhưng mà tôi làm được người khác làm được. That's why it's not for me to proud myself when I'm looking in my workplace why I can do this thing, even though we have the same education. Why can God give me to do this, but someone else that can't do it? Có người kêu tôi là chỉ thì làm sao mà mày làm được những điều khó được vậy? Even other people ask me to teach them to do the same thing they can do. Tôi nói cái này có gì đâu mà chỉ. Cái này là học có nhiêu đó thôi. Vấn đề là bây giờ cái khả năng là làm mỗi người làm, chứ còn bây giờ mà chỉ cũng không biết cách nào chỉ nữa. I was telling them I don't know how to teach them because everyone was studying the same thing. How can I teach them? Cũng như quý vị học nấu ăn á, cái công thức nó nhiêu đó thôi. It's the same thing when you learn how to cooking. The recipe is the same to everyone. Canh chua cá kho tàu thì có nhiêu đó thôi. The canh chua cá kho tàu is the same to everyone. Nhưng mà tại sao người này nấu ăn ngon? But why this lady cook better? Nhưng người kia nấu ăn không thấy ngon. What about another person Là that does a sự better ban than? ơn lành Chúa ban cho người ta. There have to be a blessing of God in Cho that nên person. giữa vòng bao nhiêu người làm chung cũng giống như mình làm trội hơn người khác. So that's how like so many people working with you, but you are above anyone else. Nhiều người rất muốn được tiếng, nhiều được này được kia. Like a lot of people they try to work very hard for their name to be known. Nhiều khi không được như mà nộ như lắm. But even maybe they're not that wealthy, but they speak a lot to their life. Nộ để rồi được người khác biết đến. They make themselves so high so people can know them. Nhưng mà thưa các bạn chị em, khi quý vị làm theo lời Đức Chúa Trời, But brother and sister, when you live in the words of God, thì Chúa hứa rằng Chúa sẽ nhấc anh chị em lên giữa vòng những người khác. but the promise of God will lift you up above anyone Giữa else. vòng bao nhiêu người cùng làm việc giống quý vị sẽ được người nổi bật. God going to lift you up above anyone else, so you can be like outstanding compared to anyone else. Quý vị đừng có sợ. You don't have to be afraid. Khi quý vị vẫn theo lời Chúa đi, quý vị thấy gì? When you obey the words of God, you will see that in your life. Lẽ nhiên trong cuộc đời quý vị, cái điều mà quý vị làm người khác cũng làm được. The thing is, you have to in your life when you do something, another people can still do the same thing Nhưng as mà you. cái điều khác gì là quý vị hơn người ta. But the only thing different is you are above anyone else. Amen. Đó mới là cái phước. That's the blessing. Cái phước thứ hai mà quý vị thấy The second thing you can see là kết quả là trong câu 3, câu 5 đó, quý vị sẽ nghe nói là gì? Cái được gì? Bông đông con nhiều của, nói đơn giản như thế ha. Câu 3, câu 5 quý vị nghe nè. so, Ngươi sẽ được phước trong thành và được phước ngoài đồng ruộng, bông trái của thân thể ngươi
hoa của đất ruộng ngươi, sản vật súc sinh của ngươi với lứa đẻ của bò cái và chiên của ngươi đều sẽ được phước, cái giỏ và thùng nhồi bột của ngươi cũng đều sẽ được phước. You look at the verse 4 and verse 5, it will say, blessed will be the fruit of your body, the produce of your ground, and increase of your health, increase of the cattle, and the offspring of your flocks. Blessed will be your basket and your kneading bowl. Blessed you be when you coming in. Oh no, that's it. Ngón cái này có nghĩa là bất cứ quý vị làm vô nó sẽ kết quả. The words will say, whatever you do, we see a fruitful. Thân thể, bông đai của tử cung, con cái sẽ sanh sản ra. Even the fruitful of your body. Đụng tới công việc thì công việc đó sẽ sanh ra kết quả. Whatever work you even touch, that work will be fruitful. Như vậy không phải là quý vị giỏi. It's not because you are good. Nhưng mà Chúa làm trên cuộc đời quý vị để được quý vị sẽ được kết quả. Is it because God is with you and work through you so you can see that God will. Quý vị nhớ là câu chuyện của Joseph. You look at the Joseph life. Kinh Thánh ghi lại là Joseph được ơn trong mặt Đức Trời, cho nên Joseph làm tới đâu được thành công tới đâu. The Bible will say that Joseph find favor in the Lord, so whatever he do, he be fruitful. Quý vị thấy điều đó. Cho nên cái vấn đề là không phải là mình có hơn người ta cái tuyệt chiêu này tuyệt chiêu kia. It's not about your life. You have a special technique or the special trick to be above anyone else. Hay nói rằng muốn có con không có tuyệt chiêu gì hết á. Like like when you have a baby, you don't have any special technique. Ai cũng có thể có con được, nhưng mà khi mà được Chúa ban phước, quý vị sẽ có con. You know, like everyone can have a baby quick, easy, but you know, only a blessing of God you actually have a baby. Mà có con khỏe mạnh, có Yeah. con tốt đẹp. You have a good baby, a strong baby. Nuôi chiên nuôi bò không ai nói cho nó đẻ ra được hết. You know, when you have a like sheep or a cow, you can't just tell them have the baby. Nhưng mà khi được ơn Chúa thì nó từ nó đẻ ra nhiều hơn. But the blessing of God is on them, they will ultimately produce a lot of flocks for you. Quý vị đấy, Kinh Thánh chứng minh điều này. And the Bible has proved that to you. Khi Jacob làm rễ cho Laban, So when Jacob was working for Laban, Laban ăn gian công khó của con rể mình, cháu mình. even Laban was like Skin. Not nghĩa là trick What? was cheating on Jacob. Nhưng mà cuối cùng khi mà Jacob nói lại bây giờ cầu chia cho con gia tài đi, cho cả con nào một của cầu cho con đi riêng, con nuôi riêng. And Jacob would tell to Laban, just give me some sheep, like whatever you give it to me, I will put on the side. Thì ông Jacob này nói như vậy, nhưng mà cầu Laban cũng không phải là tay vừa. You know, Laban wasn't like a normal man. Ông nói ok, bây giờ con nào mà nguyên màu của ta của con nào có đúng có rằng thì của con. If any sheep doesn't have any mark, it's me, but they have a mark, it's yours. Mà nó thường chiên bò rồi, nó thường là nó đâu có đúng có bằng ít lắm. Chỉ có mấy con nó thì nó mấy con vài con thôi. But you know, in the sheep or the folks, when they have a baby sheep, normally they don't have any mark on them. But only few of them have a little bit mark. Nhưng mà khi mà chuyện đó xảy ra, có chuyện dài nó ngăn là khi mà chuyện đó xảy ra thì Jacob, Chúa cho con cái giấc mơ khải tượng là thấy làm sao để mà cho con bò của mình nó sanh lên như thế. But when Jacob had a dream, God teaching him how to get more sheep for him with the marking on it. Jacob không đi ra mà nói bò mày đại thêm nhiều cho tao. The Jacob didn't go out and say, hey, you give me more sheep with the mark. Nhưng mà Jacob làm theo sự mặc khải của Đức Chúa Trời. But Jacob was get the vision, get revelation from God, so he able to do the work, so he had more sheep with the mark on Kinh it. Thánh ghi là con bò lừa chiên của Jacob đẻ thành ra nhiều hơn của Laban. The Bible will say one of the fox have been produced from Jacob much more than Laban. Cho nên đây là cái phước lành mà Chúa ban cho quý vị. And that was a blessing of God. Khi quý vị vâng theo lời Chúa, làm theo tiếng của Ngài, When you obey the words of God and apply the God's words in your life, phước lành nó xảy ra đến để trong bạn là một cái tự nhiên. and the blessing of God is just a normal thing happening in your life. Tại sao người ta đi cầu nguyện chỗ này, cầu nguyện chỗ kia, cầu nguyện chỗ nọ mà cuối cùng không có phước? Why people have to go different places asking for blessing, but they can't receive any blessing? Tại vì người ban phước là ai? Là Đức Chúa Trời. Because who to give the blessing is only from God. Mà nếu mình không làm theo Đức Chúa Trời, lấy gì có phước? Because if you don't obey Him and apply His word in your life, how can you receive a blessing? Mà bây giờ quý vị tới nhà này mà quý vị không nghe lời tôi, làm đâu quý vị có đồ ăn. For example, if you come to my place, come to my house, if you not listen to me, how can you have food to eat? Tại vì cái nhà này nhà của tôi. Because this is my house. Thành đó là cái thẩm quyền nó nằm ở tôi. Because authority is on me.
Cho nên tất cả mọi điều trên đất này đều là của Chúa. Because everything is on earth it belongs to God. Nếu mà chúng ta không làm theo lời Chúa, làm ra chúng ta có được phước lành của Chúa. So if you don't obey the words of God and work with the words of God, how can you receive a blessing from Cho nên God? quý vị không cần phải chạy đôn chạy đáo chạy kim. So you don't have to run here and there to receive a blessing. Không phải chờ cuối năm để đi tới tổ thiên liêng để cầu khẩn nữa. You don't have to wait until the end of the year and try to beg and go to the halfway place to receive a Quý vị blessing. sẽ có phước mỗi ngày. But you receive a blessing of God daily. Vì đấng ban phước ở với quý vị. Because the one who blessing you is with you. Quý vị chỉ cần làm theo lời Chúa, quý vị chắc chắn được phước. Only thing is you have to work with living with the words of God. Cái phước thứ ba đó là gì? What was the number 3? Cái phước đó là quý vị có sự chiến thắng. The third one is you're going to have a victory in your life. Trong câu 7 chiến thắng đó là gì? In the verse 7, what do you say? Quý vị coi câu 7 đi. Đức Giê-hô-va sẽ làm cho kẻ thù nghịch dậy lên nghịch cùng ngươi, sẽ bị đánh bại trước mặt ngươi. Chúng nó sẽ do một đường ra đánh ngươi, rồi do 7 đường chạy trốn trước mặt ngươi. The Lord will cause your enemies to rise against you to be defeated before your face. And so come out against you one way and flee before you 7 ways. Tôi muốn nói anh chị em điều này, đó là trong cuộc sống dầu quý vị có Chúa, quý vị vẫn có kẻ thù. There's something I want to share to you tonight, brother and sister. Even if you are Christian or you're a child of God, you still have your enemies. Kẻ thù vẫn tìm cách để đánh quý vị. Your enemies should try to against you, Nhưng mà đừng có sợ. but do not afraid. Kinh Thánh khẳng định đảm bảo cho quý vị, But the words of God be confirmed and truly saying this. quý vị sẽ là người chiến thắng. You're going to be a victory, Quý guys. vị không phải bị kẻ thù đánh bại đâu. You don't have to. You're not going to be defeated. Quý vị sẽ đánh bại kẻ thù. Your enemy to be defeated, not Không you. những đánh bại kẻ thù mà nó là bỏ chạy một đường lên đánh các ngươi, 7 đường bỏ chạy. Your enemy not just to be defeated, but when it comes to you one way, but they go to 7 ways. Cái điều đó có ý nghĩa gì quý vị biết không? What does that mean? Vậy là khi mà kẻ thù ra đánh quý vị đó, You know, when the enemy comes to try to against you, mà bị quý vị đánh mà nó chạy 7 đường, có nghĩa là nó chạy tá loạn, là không biết đường nào mà cái là chạy bán mạng đó, gọi là chạy you bán know, mạng. when the enemy try to against you in one way, but because they were so defeated that they don't know what to do, they don't know where to run. That's why they run 7 Giống ways. như là cái quý vị đập cái ổ kiến nó chạy tá lại vậy đó, tức là That's nó how không biết you đường nào nó try. chạy. That's how you try to destroy the place of where the ants. When you destroy it, ants go everywhere. Cái sự sợ hãi sẽ dán đến kẻ thù. The fear go to your enemies. Kẻ thù ở đây lúc này có nói là họ sợ các quý vị, là họ sợ các ngươi, tức là những kẻ thù xung quanh sẽ sợ chúng ta. And the words God say, your enemy will be afraid of you. Cho nên quý vị không cần sợ kẻ thù. You don't have to be afraid of your enemy. Nếu ai nổi lên nghịch cùng quý vị đó, If anyone comes against you, quý vị hãy nhớ điều này. you have to remember this. Họ sẽ là người bỏ chạy trước mặt quý vị. You have to remember this. They are going to be defeated and they run away. Nếu 4 quý vị ways. làm business, 7 ways. If you do a business, nếu ai đó tìm cách chống nghịch của quý vị, if you find out someone they try to against your business, hãm hại business của quý they vị, try to destroy your quý vị business, biết chắc một điều, họ sẽ bỏ chạy. and I can say you surely and you can be very sure they will be defeated and run. Họ sẽ bỏ chạy trước mặt quý vị. They will be to be Tại defeated vì Đức Chúa Trời là đấng chiến trận cho quý vị. because your God is the one who fight for you, Cho nên đây là một điều chắc chắn trong cuộc đời. and this surely is happening. Quý vị nhìn lại trong cuộc đời quý vị, coi lại đi. If you look at in your life right now, Những người nào cố tình hãm hại con cái Chúa đó, if you see if anyone is try to against you as a child of God, thì họ sẽ là nạn nhân của cái bẫy họ gài đây. and they have become their own trap, Vì con cái Đức Trời được Đức Chúa Trời bảo vệ. because you know the child of God will be protected by God, Chúa sẽ bảo vệ quý mình chị em. and God will protect each one of you. Không ai có thể hãm hại của mình. No one can be against you. Quý vị chỉ bị hãm hại khi You can be only be defeated quý vị không nghe theo tiếng của Giê-hô-va Đức Chúa Trời. when you not listen to his voice, Khi quý vị làm theo ý riêng của mình. when you follow your own wills, Khi quý vị dựa vào sự khôn ngoan của mình, when you follow your own mình wisdom, nghĩ rằng mình khôn ngoan hơn Chúa. and you think that you are smarter than God. Cho nên là Chúa nói thì kệ Chúa, con làm cách của con. You may even say, oh, whatever you say, God, I don't care. I will follow my own Cho plan. nên nhiều người quý vị bị kẻ thù đánh bại That's why a lot of people to be defeated là vì mình dựa vào sự khôn ngoan của mình because they rely on their own understanding, mà không làm theo tiếng của Giê-hô-va Đức Chúa Trời. but they did not obey the voice of the Lord. Cho nên tôi khẳng định là anh chị em, vì tôi là người sống với lời Chúa và tôi kinh nghiệm điều này. I will surely say to you because I'm living with the words of God, so I can show to you Và this. lời Chúa đã có
hơn 6.000 năm nay rồi. You know, you read the words of God more than 6,000 Cái đoạn kinh thánh này viết ra hơn 6.000 năm nay rồi. You know, the words of God have been written more than 6,000 years. Nếu mà không có đúng á, If that's not true, thì người ta sẽ đâu. everyone will be ripped the Bible. Nhưng mà nó vẫn còn tồn tại ngày hôm nay và tiếp tục tồn tại mãi mãi. But you know, the words of God is still here today because it's true and will last forever. Bởi vì lời Chúa là chân lý. Because the words of God is true. Chúa là chân thần. God is the true God. Và Ngài phán thì Ngài sẽ làm thật. When He speaks, He will fulfill. Cho nên quý vị hãy tin lời Chúa đời. Let you believe in the words of Quý vị God. sẽ thấy điều này. You will see on this. Bây giờ cái phước lành kế tiếp là gì? What the next blessing? Là quý vị sẽ có giàu có. You will be experiencing the riches of the Lord. Giàu có quý vị sẽ mở ra tiếp tục câu số 11 12 đó, nó tương tự giống hồi nãy nhưng mà quý vị sẽ là giàu có là người câu 11 12. You look at the verses 11 and 12. Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi sẽ làm cho ngươi được của cải nhiều dư dật. And the Lord will grant you plenty of goods. Sản vật của súc sinh và bông trái của đất ruộng ngươi được sanh nhiều thêm trong xứ mà Giê-hô-va đã thề cùng tổ phụ các ngươi đã ban cho ngươi. In the increase of your livestock and in the produce of your ground and the land which the Lord has sown into your father give to you. Đức Giê-hô-va sẽ vì ngươi mở trời ra làm kho báu của Ngài. The Lord will open to you His good treasure, the heavens, Đặng cho mưa phải thì giáng xuống đất to give the rain into your land in its season, và ban phước cho mọi tay công việc của tay ngươi. and bless all the work of your hands. Quý vị thấy không? Sướng không? Is that good? Giàu có không? Chúa nói gì? What God say to him? Chúa nói gì của màn trên? What God say to him? Chúa nói là ta sẽ làm của cải ngươi sao? dư dật hơn nữa. Thêm lên. God will say that the Lord will grant you plenty of goods. Cho nên hai bộ người nói là anh chị sẽ có lộc. You see, just your neighbor say you're going to receive wealth from the Lord. Lộc sẽ gia tăng. The wealth will be increased. Lộc nó gia tăng. Wealth will be increased. Tại vì lời Chúa nói mà. Because the words of God saying that. Và tất cứ việc gì anh chị em nó sẽ gia tăng lên. Like anything you do in your life will be increasing. Chúa nói Chúa hứa cho mở cửa để đổ, mở cửa kho báu của Chúa để đổ xuống cho anh chị em. And God will say the Lord will open His own good treasure in heaven to give it to you. Người Việt Nam chúng ta có một câu nói. In the Vietnamese they have a this say. Đó là giờ tự nhiên quên câu này. Tiểu phú tài cần, đại phú tài thiên. Bó tay rồi. Tiểu phú. Tiểu phú là Tiểu phú do cần, đại phú do thiên. tiểu phú do cần, đại phú là Okay. If you're working hard, you will be make a little. But by the blessing of God on you, you can be a rate, be a billionaire or something. Something like that. And then the Vietnamese saying very hard to translate in the understanding. Sorry. basically, yeah, small rich come by hard working, but wealthy come by the blessing from God. Okay. Thank that up. Cho nên là nhiều người Việt Nam ta làm rất là siêng. That's why a lot of Vietnamese they work very hard. Làm ngày không đủ, tranh thủ làm đêm, làm thêm chủ nhật. They work like in the day, in the night, even they work on Sunday. Làm tuần 8 ngày. They work 8 days a week. Quý vị biết không? You know, a lot of people they work 8 days a week. Chúa tạo dựng tuần 7 ngày, người Việt Nam làm tuần 8 ngày. God is created only 7 days a week, but a lot of Vietnamese they work 8 days a week. Tức là làm quá hơn cái sức mà con người có thể làm. They even work much more than what their strength can cover. Nhưng mà là không có gì. But they didn't have plenty. Có dư thì dư chút xíu rồi. They may be plenty a little bit, like they have a little bit more spare. Nhưng mà người Việt Nam bây giờ là tiểu phú tài cần, mà đại phú là tài thiên. That's what Vietnamese say. When you working hard, you have very little, but the blessing of the Lord is from we make much more. The wealth of the Quý Lord. vị muốn là tiểu phú hay đại phú? What do you want? You want to be little or you want to be a big? Hỏi người cái bên đó, anh chị muốn tiểu phú hay đại phú? Do you want just a little or you be wealthy? Hả? Hai thứ luôn. Hả? Ban đầu thì phú theo đại phú. Quý vị muốn đại phú quý vị phải nhờ trời. If you want to be wealthy, you have to ask the Lord. Ok. Mà nhờ trời mới thực sự. Còn thực sự đây là câu nói nhờ trời mới có giàu được. I have to say, if you want to be wealthy, it's only from God. Chúa nói Chúa sẽ mở kho báu trên trời để ban phước cho anh chị em. Because God has said He will open His heaven to bless you. Tất cả mọi phước lành đều đến từ trời.
Because all the blessing is from the Lord. Lời Chúa khẳng định rằng mọi sự tốt lành đều đến từ Cha trên trời mà xuống. The word will say all the blessing is from the good Father in heaven. Cho nên là tất cả những quý vị tốt lành đến từ Chúa. So any good thing is from the Lord. Bây giờ vấn đề quý vị muốn nhận nhiều nhận ít. The thing is, you want to receive little or you want to Hay là không muốn nhận? Or you don't want to receive anything from the Lord. Có hay là không có nhận có cái phước, mất phước cũng có nữa. Yeah. When you have a blessing, you can be even lost all the blessing. Cái phần sau quý vị thấy làm thế nào để được mất phước. You can read it when you have to lost all the blessing. Nhưng mà tối hôm nay tôi nói về phần phước. Quý vị anh chị em làm theo lệnh Chúa đời quý vị sẽ thấy. Cho nên tôi nói với anh chị em điều này, anh chị em là con cái Chúa, anh chị em không thể nào sống trong sự thiếu thốn. So there's something I want to share to you that if you are children of God, you cannot live in your life is lacking. Có thể trong một giai đoạn ngắn quý vị sẽ thiếu thốn. It can be in a very short period of your time if you live lacking in your life. Vì có những lúc Chúa phải thử thách quý vị. Sometimes God tests your life to see how you go. Để xem thử quý vị có thực sự nhờ cậy Chúa hay không. To see that you really waiting a lot or rely on Tại God. vì nếu khi đọc băng phước ấy, thì không ai bỏ Chúa bao giờ. Because if the blessing comes to everyone, it's no one going to be say bye to the Lord. Nhưng mà có những lúc Chúa sẽ hạ quý vị xuống, cho quý vị gặp những khó khăn để quý vị coi thử quý vị có còn làm theo Chúa không. Sometimes God bring you down for you to test yourself and see yourself you really have a whole heart for the Lord. Nhưng mà nói nhìn bề dài, nếu con cái Chúa mà sống trong sự thiếu thốn, nợ nần nghèo ấy, quý vị đang có vấn đề. But if you have a long life of sorting or you are leaking the money, you are in trouble. Quý vị đang có vấn đề, quý vị đang bị mất phước. That's because you are losing all the blessings. Quý vị đang bị rủa xả. Because you have been curses on you. Cho nên quý vị phải cần làm sao để biết, để khiến từ hỏa ra phước. That's how you have to be. You know how to bring all the curses transfer to become a Cho blessing. nên con cái Chúa hứa là Chúa mở cửa sổ để Chúa mở cửa để ban phước xuống cho quý vị mà. Because the words of God say, as the children of God, and He promised you your life, He go open the gate of heaven to bless you. Cho nên không thể nào con cái Chúa là sống triền miên, thiếu thốn, nợ nần. It's no way the children of God should be live in a life of full of debts or full of the lacking. Thì tôi đảm bảo nếu tôi nhìn thấy một con cái Chúa nào mà cứ sống năm này qua năm khác cứ bị nợ nần, cứ bị thiếu thốn, cái chạy gạo ngày này qua chạy gạo ngày kia. And so if I see like in a person who this year to next year and another year after they keep borrowing money from each other or they always have short in their money. Thì tôi biết chắc rằng người đó đang sống sao lời Chúa. Because I knew I can surely tell you that person they live far away from the words of God. Có thể bên ngoài quý vị họ có đi nhà thờ. It maybe they still do church every Sunday. Có thể đó họ vẫn làm chuyện này chuyện kia. They may be doing this and that in the church. Nhưng mà Chúa sẽ ban phước cho quý vị. But God is the one who actually give you a blessing. Amen không? Amen. Amen. Rồi, cái phước kế tiếp là gì? What was the next one? Chúa nói là cũng đồng ý là Chúa nói là quý vị đi mượn tiền phải không? Phải không? What was that? Is that are you the one to borrow? Không, quý vị là người cho ai vay? Cho các dân tộc. Quý vị để ý câu này, không phải cho một vài người vay. What was say? You shall lend to many nations, you shall not be to be borrowed. To borrow. Quý vị có khả năng để mà cho nhiều nước mại vay là quý vị đại phú hay là tiểu phú? What your riches you're able to let nation to borrow a nation to lend from you. Tôi hỏi quý vị là để cho nhiều nước vay thì quý vị là tiểu phú hay đại phú? To let nation to borrow from you, are you just a little or are you the wealthy man? Không nên là tiểu phú mà cho một vài người vay thì có, và làm gì có cho nhiều nước vay, đúng không? You can't just have a little to get people Cho borrow. nên You để have to cho be very nhiều nước wealthy. vay quý vị, You have to let many countries borrow from you. You have to be very quý wealthy. vị phải là người đại gia. Nói đến từ Việt Nam ngày hôm nay đại gia. You have to be like really rich man. Cho nên đây là cái chuyện mà Chúa nói là quý vị không mượn ai. That God will say you will not borrow. Tôi muốn giải thích chỗ này, có nhiều người gặp vấn đề này, nói vậy có nghĩa là bây giờ mượn tiền mua nhà thì sao? So a lot of people gonna struggle in this like, or if not, if you say if you don't borrow from anyone, which means what about you buying house? You have to borrow money. Như vậy có phải là quý vị mượn tiền không? Is like are you borrowing? Cái mà Chúa đang muốn nói ở đây là khi mà cái chuyện mượn nhà là cái chuyện bắt buộc trong cái xã hội này, ai cũng phải mượn. What God's saying here was different, but you know, we are living in our society now. When you borrow the money to buy a house, it becomes like it's a normal thing. Mượn tiền ở đây cũng nói là khi mà mình gọi là tính ra gọi là spend beyond your means.
So, like English would say, spend is beyond your means, like in this way. Đó tức là mình cái sự chi xài của mình nhiều hơn cái tiền mình kiếm vô, để rồi mình phải đi mượn tiền người khác. The God will say you not spend beyond what you earn, like you make little, but you borrow more money so you can spend more. Còn nếu Like- quý vị đi làm có khả năng để trả ngân hàng để mượn tiền nhà, cái đó không phải là coi mắt nữa. But if you go to work, you have your income and you can borrow the money from the bank and you're able to pay it back to the bank, is that not called borrowing? Nhưng mà ngày nào quý vị mắc tiền nhà băng mà quý vị trả không nổi thì đó là quý vị mắc nợ đó. But when the day when you borrow the money from the bank but you're not able to pay it back to the bank, which means that borrowing by Đó what là we quý vị mentioned, mượn hơn khả năng quý vị có trả. which means you borrow more than what you're able to pay it back. Nhưng mà Chúa nói là quý vị sẽ cho người khác vay. But the words of God say you will lend to nations. Cho nên quý vị nhìn thấy những con cái Chúa nào mà sống lời Chúa, họ lúc nào cũng dâng hiến cho người khác. If you see that the Christian who is living with the word of God, they always bless another people. Họ cho giúp đỡ người khác. They're gonna bless another brother Mà and khi sister. giúp đỡ người khác đó thì Chúa là ban phước cho các hết. Because when they do bless another brother and sister, God even bless them more. Amen không? Amen. Cho nên quý vị là con cái Đức Trời, quý vị sẽ kinh nghiệm được điều này. So because you're a children of God, you're gonna experience this in your life. Nói vậy không có nghĩa là quý vị ngày mai quý vị ra đại phú liền đâu. I don't say that you become like tomorrow you become a millionaire. Nhưng mà nó sẽ đòi hỏi thời gian quý vị làm theo tiếng Chúa để quý vị mới được lên. It will take my time and step for you to keep living the words of God. Rồi cái phước kế đến là quý vị làm gì? What was the next one? Kinh Thánh hứa là quý vị sẽ đứng ở đằng đầu, God will say you will be the head, not the tail. chứ không phải đằng đuôi. Not the tails. Đứng ở trên cao chứ không phải dưới thấp. You will so be above only, not underneath. Đứng đằng đầu với đứng trên cao có nghĩa gì? What does that mean for you to in the head or be above? Là quý vị là người lãnh đạo người khác. Which means that you are the leaders. Quý vị là người dẫn dắt người khác. You are the one who leading the others. Quý vị cái đầu nó khác cái đuôi chỗ nào không? You know what difference between head and the tails? Cái đuôi đi theo cái đầu. You know, because the tail always follow the head. Có cái nào cái đầu đi theo cái đuôi không? Is that any time you see the head actually follow the tails? Có nghĩa là quý vị giữa vòng đám đông đó, quý vị sẽ là người lãnh đạo người khác. I want to say the people around you, you will be the leaders. Nếu mà quý vị cái đuôi thì quý vị cứ chạy theo người ta đi đâu quý vị chạy theo đâu. If you were see the tail, whatever your leader lead you or the head leader, you just have to follow them. Nhưng lời Chúa hứa rằng quý vị sẽ là người lãnh đạo. But the words of God say you are be a head, not a tail. Có nghĩa là quý vị là giỏi hơn những người khác. Yes, you are much way better than anyone else. Ở trong trường quý vị cũng sẽ giỏi hơn người bạn. Even your study, you will be better than anyone else. Ở chỗ làm quý vị sẽ giỏi hơn người khác. Even when you work, you will be better than anyone else. Ở thương trường quý vị cũng giỏi hơn người khác. Even you do business, you will be better than Người anyone ta else. sẽ học từ quý vị. They will go to learn from you, study from you. Đó là quý vị ở đằng đầu. That's how you become a head. Quý vị là người ở trên. You're above. Ở dưới lúc nào phải nhìn lên ở trên đúng không? You know, underneath you always have to look up. Thì người trên mới chỉ xuống cho người dưới. That's why the honorable always live in Cho nên trong cuộc đời quý vị đó, That's why in your life, khi quý vị được phước đó, when you receive a blessing of the người ta Lord, đến hỏi quý vị bây giờ làm sao? they will come to ask you, how do you do this? Chuyện này bây giờ phải làm sao? How should I do this? Chỉ cho người đi. Can you help me how to Rồi do quý this? vị là cái đầu, quý vị chỉ cho cái đuôi đi theo đúng không? And then when you was a head, you will lead them. You can help them how to do it. Còn quý vị không biết đường đi, ai tới hỏi quý vị? If you don't know which way to go, who's gonna ask you? Nếu quý vị là cái đuôi, tới hỏi quý vị quấn vòng luôn rồi. If you want to tell, if people gonna ask you, you just go in a circle. Cái đuôi chỉ còn quấn vòng tròn thôi, không làm gì hết á. If you want to tell, you just go in a circle. You can't do Chỉ anything. có cái đầu thì bắt đầu mới đi. Only the head can sneak people around. Cho nên Chúa hứa đảm bảo quý vị, đó là nói đến cái việc vấn đề là lãnh đạo và thống quyền. So what was saying? God promised in your life, become a leader. You can be leading. Quý vị sẽ có thống quyền trên những người xung You quanh. have authority over the people around you. Đây là lời hứa đến từ Đức Chúa Trời. This is a promise from God. Không phải tôi hứa. I did not make any Tôi promise. không hứa cho quý vị điều này nha quý vị. I'm not promising this one to you. Tôi nhắc lại, tôi không hứa quý vị điều này. I just repeat this. I did not make my promise to you. Nhưng mà đây là Đức Chúa Trời hứa cho quý vị. But this is God is make His promise to you. Quý vị tin tôi hay tin Chúa? Are you gonna believe me or believe Him, the God? Chúa. You should believe in God. Cho nên quý vị có vấn đề quý vị hỏi Chúa. You're gonna ask God. Chúa nói vậy. Because you say this. Con tin con sẽ làm theo. Because I believe, so I will Con đã nhận điều này. I receive this. Nếu không nhận được, Chúa ơi, tại sao con chưa nhận được? If I don't receive it, I want to ask you how, why? Đừng trả lời hỏi tôi. Do not come to me and ask me. Vì lời hứa này, lời hứa đến từ Chúa. Because this is the promises is from God, not from me.
Tôi hứa quý vị tới đây thì có một nhóm. So I promise to you, if you come here, we can have fellowship together. Amen. Thì quý vị có thể bữa nào không có quý vị hỏi tôi được, nhưng mà cái điều này là Đức Chúa Trời hứa. But if I don't have any fellowship, you can ask me. But you know, anything of this, you have to ask the Lord. Cho nên quý vị có thấy phước lành khi ở trong nhà Chúa không? Do you see that the blessing of God on you when you was in the house of the Lord? Cho nên tôi muốn nói với bạn chị em, Here's something I want to share to you. Đức Chúa Trời muốn ban phước cho anh chị em. It's like God wants to bless your life. Không phải một phước It's not just one, mà nhiều phước. but many blessings upon Nó the nói Lord. đơn giản, nó tóm lại là quý vị là người đứng đằng đầu, phải không? The thing is, you can be the head, Không phải là đuôi, not the tail. phải không? Quý vị đội cao hơn người ta, You will be above, không phải là thấp hơn người not ta. underneath. Quý vị có nhiều của đông không, phải không? You have so many blessings, even have a plenty of good. Cái gì cho người Việt Nam là thích nhiều của đông con không? You know, the thing is that it's like a lot of goods and a lot of children. Nhiều của đông con là một hình ảnh gia đình hạnh phúc. You know, in the Vietnamese things, if you have plenty of goods or you have many children, that become a symbol of blessing. Quý vị nhớ ông Abraham ông nói gì không? You remember what Abraham was saying? Abraham là một người rất giàu có, You know, Abraham was a very rich man, nhưng mà ông lúc đó ông chưa có con. but that time he didn't have any children. Ông nói một câu, But then what he say? rồi Chúa ơi, Oh God, không lẽ gì của cải của con nhiều như thế này you see how much wealth and treasure I have here? là để lại cho ông đầy tớ không? Do I just give it to all my servant? Vì không có con để lại cho đầy tớ cho Yeah, người ta vậy, I don't have any son or children. phải không? Nó nỗi buồn, rất là buồn cho những đại gia không có con. That what the thing very sad for all the billionaires and millionaires that have any children. Họ có của, They have a lot of wealth, nhưng mà của rồi để lại cho người dân nước lạ. but all their wealth they've been making give all to the Buồn lắm. stranger. It's just Nhưng so mà khi có sad. con họ hãnh diện, But when you have their children with them, họ vui sướng lắm. it was just joyful. Họ cảm thấy hãnh diện, ra đường hãnh diện. They will be very proud because they have children. Nhiều con là Because they have a plenty of good and many children. rồi họ đi tới đâu thành công tới đó. And whatever they do, they be successful. Bất cứ làm điều gì cũng thành công. Whatever they do, they be successful. Mở tiệm bánh mì thành công, They open the Vietnamese bakery, they be successful. mở trà sữa thành công, They want a milk bar, milk tea bar, they will be successful. nấu ăn cũng thành công. Even they cook, they will be successful. Tất cả quý vị làm đều thành công hết. Everything they do will be successful. Làm delivery cũng thành công được. And even they do delivery like toll, they will be successful. Amen. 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 Bất cứ quý vị làm Even gì the đều carer thành is công. successful. Ngay cả làm care cũng successful nữa. Tại sao vậy? Tại vì Chúa ban phước cho quý vị. Because the blessing of God on you. Chúa ban phước cho quý vị. God want to bless you. Và không ai có thể chống nghịch lại cùng quý vị. And no one can against you. Vì Đức Chúa Trời là đấng chiến đấu cho quý vị. Because your God is the one who's your fighter. Cho nên quý vị cũng không cần phải săn tay áo. You don't have to be like lift up your sleeve. Không phải roll up the sleeve phải không? Để mà dùng cơ bắp của mình để làm. You don't have to use your muscle to fight. Nhưng mà Chúa sẽ cho quý vị cách để quý vị đối diện với kẻ thù. But God will direct you and leading you how to solve the problem. Để rồi quý vị sẽ có một đời sống phước hạnh. And so you can experience a blessing life. Quý vị có muốn điều này không? Do you want that in your life? Ai muốn? Who want that in your Để ta life? lên rồi. You want to lift up your hand? Yes. Cái điều kiện nó nhỏ lắm nhưng mà cần phải làm theo. It's a very small condition, but Tất you need to cả follow những it. điều phước lành này viết rất là lớn. All these blessings will be in very big writing. Nhưng ở dưới có một câu condition apply. But in the very little word in that condition apply. Có nghĩa là gì? What does that mean? Quý vị cần phải nghe theo tiếng Giê-hô-va Đức Chúa Trời của mình. But the condition apply that you need to listen to the voice of your God. Quý vị có bao giờ đi vô với tiệm mà nó bán đồ sale chưa? Have you ever come to the store that they make the sales? Rồi cái giá rẻ thiệt là to. They make a very big and small or like sales number on the top, Condition ở dưới thiệt là nhỏ. but they see a very small writing like condition apply. Nhưng mà Đức Chúa Trời chúng ta là ra điều kiện trước. But our God, He give all the condition first. Quý vị thấy rằng Chúa ra điều kiện trước khi có phước lành. You know, our God, He give condition first before the blessing. Chứ không phải là có phước lành là cái điều kiện nhỏ chút xíu này. And He not like we us like we make all the blessings so big and the condition so small underneath. Cho nên tới khi kiếm không ra phước nói tài không đọc cái condition. And then God don't claim you because you did not receive any blessing and say because you did not read the Nhưng mà condition. lời Chúa rất rõ ràng. But the words of God very Cho nên clearly. nếu ngươi nghe theo tiếng Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, But God say if you obey, diligent obey the voice of the Lord your God và cẩn thận làm theo mọi điều để được chép ra, and be observed carefully all His commandment,
thì quý vị mới được phước. and then you receive a blessing. Chúa không có giấu quý vị nói hứa rồi cuối cùng không được, tại vì quý vị không đọc điều kiện. God- Quý vị ra điều kiện trước. God never hide from you. God never said, "Oh, God bless you," but then He didn't bless you. But He give you the condition first. Cho nên quý vị đọc điều kiện đi. You need to read the condition first. Nếu điều kiện đó thấy ok, If you think that condition is okay to you, quý vị đi vào hợp đồng đó and then you can continue reading, thì quý vị sẽ nhận được phước lành mà nãy and giờ you tôi will chia sẻ. receive the blessing of the Lord on you. Còn nếu quý vị không đi vào hợp đồng đó, If you don't read and you agree with the condition, tôi đảm bảo quý vị and I'll surely say to you, không có phước lành nào sẽ xảy ra trong cuộc đời quý there vị. is no blessing come upon you. Tại vì Chúa nói những phước lành này chỉ xảy ra khi quý vị làm theo cái điều kiện này. Because the word God say, all these blessings already happen in your life if you agree with the condition what God has been asking. Bây giờ điều kiện thứ nhất là gì? What were the condition Phải of God? nghe theo tiếng Jehovah Đức Chúa Trời The người. first thing you have to diligently obey the voice of the Lord your God. Có nghĩa là quý vị cần phải lắng nghe tiếng Chúa. The thing you have to listen to His voice. Đúng rồi, con giỏi á, good. Yeah. Someone encourage me, see? Quý vị cần phải lắng nghe lời của Chúa. You need to listen to the voice of God. Và quan trọng là tiếng của Chúa phán vào lỗ tai quý vị, phán vào lòng quý vị. Very important that the voice of God speak to your heart. Chúa phán với quý vị điều gì? What God say to you, Quý vị cần phải nghe được. you need to listen that. Nếu ai không biết nghe, If you can't listen, quý vị phải xin Chúa mở lỗ tai của mình you need to ask God to open your ears so you can hear His voice. để mình nghe được tiếng Chúa. So you can hear His voice. Không phải ra lỗ tai rồi nghe được đâu. It's not just like you try to clean your ear and then you can hear. No. Không, quý vị phải nghe được lỗ tai thiêng liêng You have to open your spiritual ears so you can hear. mới nghe được tiếng của Chúa. To hear His voice. Giữa thế giới bận rộn này, And so we live in the life, the world is very busy. The quý life very vị busy. dễ nghe tiếng của người ta hơn tiếng của Đức Chúa Trời. Because if you very easy listen to the voice of your friend or your neighbor more than from God. Nhiều người nghe tiếng của ông chuyên gia này, nghe tiếng ông chuyên gia nọ, nghe tiếng của luật sư này, nghe tiếng của bác sĩ kia mà không nghe tiếng của Jehovah Đức Chúa Trời. A lot of people they spend the time to listen to this expert, that doctor, this guy, that guy, but they did not spend time to listen to the words of God. Tôi nói quý vị một lần nữa. I'll just repeat this one to you. Nhiều người nghe tiếng chuyên gia này, chuyên gia nọ, bác sĩ này, luật sư kia. A lot of people they try to listen to this expert, that this doctor or that lawyer, but Nhưng mà không nghe tiếng của Jehovah Đức Chúa but Trời. they did not hear the voice of God. Tôi đảm bảo quý vị không bao giờ thành công. I would say this surely to you, you will never be successful. Nếu có chăng thì rất là bình thường. Không bao giờ là thành công. Even though it could be, but it can be very normal. Nhưng mà chỉ khi mình nghe theo tiếng Chúa But when you listen to the voice of God, thì Chúa sẽ chỉ dẫn cho việc con đường để thành công. but God will lead you to the way to be successful. Cho nên xin quý ông bà anh chị em hãy để dành thời giờ để nghe tiếng Chúa. So I just encourage each one of us spend time with the Lord, listen to His voice. Vì nếu quý vị không nghe tiếng Chúa làm sao làm theo, phải không? Because if you can't listen to, you can't hear His voice, how can do Bước đầu it? tiên anh chị em cần phải học để nghe tiếng Chúa. The first thing you have to learn how to listen to the voice of God. Chúa phán với nhiều cách. God speaks so many ways, Chúa phán mỗi người một khác. and God speaks to individual and not His own way. Tôi có 3 đứa con. I have three boys, three children, Mỗi đứa con tôi dạy một cách khác nhau. and every children I teach the way differently, Tùy theo tánh của mỗi đứa. regarding about their character. Không có đứa nào giống đứa nào. None of them will be the same the way. Nhưng mà cả 3 đứa đều là con của tôi. But the three of them, they're all my children. Tôi đều thương nó giống nhau. I love them the same. Nhưng mà tôi dạy mỗi đứa một khác. But I teach each one of them Tùy individual theo different tánh của ways. mỗi đứa. Regarding about their Cũng một cách đấy. character. The same things. Chúa yêu thương tất cả quý vị và tôi. God love each one of us here, even me. Nhưng mà Chúa phán với quý vị khác với Chúa phán với tôi. The way He speak to you is different to the way He speak to me. Cho nên quý vị cũng không thể nào đó là tôi phải nghe giống ông này, tôi phải nghe giống ông kia, nhưng mà hãy lắng nghe cách Chúa phán với mình. But the thing you cannot say, I have to listen the same as like this man or that man, but you have to let God speak to you differently. Lẽ nhiên có những nguyên tắc chung để nghe tiếng Chúa. They got some key or principle we can work together. Nhưng mà Chúa sẽ phán quý vị và quý vị sẽ nhận biết được khi nào quý vị nghe tiếng Chúa. But God speak to you differently, and you will acknowledge His voice in your life differently. Và khi quý vị nghe tiếng Chúa rồi đó, quý vị mới thấy thú vị lại nói ngược với những gì mắt quý vị thấy, tai quý vị nghe, nhưng quý vị làm theo quý vị thấy nó thành công. So when you start hearing with the voice of God, it's maybe different to what you're understanding, different to what you hear. But when you start applying that direction from the Lord, you will be successful.
Tôi chia sẻ quý vị có lần chứng trước đây rồi. Tôi đã có người bạn nhờ tôi cầu nguyện để sang một cái shop bên mình. I want to share you something. I have the sister and the brother, a friend asking me to buy the bakery business. Người này nói cái giá bây giờ như vậy đó. And they was like, this that much of money they're buying. Tôi nói bây giờ em cầu nguyện xin Chúa cho cái giá này thôi, thấp lắm. And I give to them just a number like much lower than what they expecting. Nó cái giá mướn này mà làm sao nó chịu. And I was like, they were saying to me, this brand was too low. I don't think they will Khi tôi nói là accept it. tôi nói với người vợ. When I say that I say to the wife. Rồi người vợ về nói với người chồng. And the wife go to talk to the husband. Nhưng mà khi chuyện xảy ra người chồng nhắn tin cho tôi. But when thing was happening, the husband would text me. Nói rằng là khi mà vợ nói với tôi về cái ý của anh chị đó thì tôi cười. So when my wife was sharing me the idea when you told my wife, when I listened to that, I just laughing. Nói là tôi không có tin cái chuyện này nó có thể xảy ra cái giá đó mà người ta có thể chấp nhận. I can't believe I can't accept that kind of the advice that you give it to my wife. The rank that's too low. What in my understanding. Nhưng mà bây giờ họ đã đồng ý và đang làm giấy tờ. But the thing is, the landlord have accepted my offer, and then we are doing the paperwork now. Thế nên đó là cái chuyện gì? Cái chuyện không phải là tại tôi làm ăn giỏi mà tôi nói cái nào hết. That's not because I'm a good businessman, so I give them advice, but Tôi đâu có làm business bao giờ đâu. I didn't do any business at all. Nhưng mà đó là sự dẫn dắt của Chúa. But that was God was leading me. Cho nên khi Chúa chỉ, But when God show you something, thì Chúa sẽ làm thành cái điều. and God will be fulfill what He showed you. Amen không? Amen. Cho nên quý vị cần phải lắng nghe tiếng Chúa. You need to listen to the voice of God. Lắng nghe tiếng Chúa là một việc. Listen to the voice of God is one Nhưng mà thing. làm theo tiếng Chúa, cách năng làm theo là một việc khác nữa. But you living with His voice is a different way to. Nhiều người nghe được tiếng Chúa, A lot of people can hear His voice, nhưng mà ít người làm theo được tiếng Chúa. but not many people they obey the voice. Tại vì cách Chúa chỉ nó ngược với những gì quý vị nghĩ. Because a lot of time God direction or God leading in a different way of your thinking. Cho nên lắm khi chúng ta thấy nó hơi vô lý. And a lot of time you think, this doesn't make sense. Chúng ta nói, Chúa ơi, kiểu này không được đâu. Oh God, I don't think this could be happening. Chúa để con thử cách này cho con. God, let me try it my way first. Rồi Chúa sẽ thấy con And làm God, được. you will see how my ways are much better. Tôi nói ok, ta để cho mình And coi. God will say, you just do whatever you need to do. Ta coi con làm sao. I want to see how you go. Rồi cuối cùng là Chúa ơi sao mà không được. And then you later know, oh God, what happened? What if doesn't happen? Cho nên là quý vị nghe kỹ lời Chúa, hãy nghe Chúa và cẩn thận làm theo. So very important, you listen to the voice of God and carefully observe carefully. Nhiều người làm theo nhưng mà không cẩn thận. A lot of people they listen, but a lot of people they doing what God say, but they did not observe carefully. Có nghĩa là muốn làm theo nhưng mà không đúng, tại vì Chúa chỉ từ khi một Chúa chỉ cái gì thì có lý do, chứ không bao giờ Chúa mà chỉ chơi. Because when leading you or asking you to do something, they did not do carefully, directly or following instruction, but they do in their way. Phần lớn nhiều người là làm theo ý Chúa nhưng mà không làm theo cái sự chỉ dẫn chi tiết. A lot of people they listen to the voice of God, they following the voice of God, but they did not careful do it exactly what God leading them. Cho nên cuối cùng nó không xảy ra như những gì mà Chúa muốn. That's a lot of time it does turn out like as what God wanted. Tôi kể cho quý vị câu chuyện này mà lúc tôi bán nhà I'll share you something. Australia. I was sold my house in Celia. Vào thời điểm đó khi chúng tôi bán cái nhà ở Australia để chuẩn bị xây nhà này đó. So that time I was selling my house in Celia, so we paid the funding to Thì chúng tôi kêu build a house in. ba agent lại để định giá nhà. And I called 3 agents come to my place to say how much to sell my house would Một be. agent định giá là 301 tới 320 gì đó. One agent was like, about 310 or 320. Một agent định giá là cũng 301 tới 330. As another agent is like, 310 or 330. Một agent khác định giá là 320 tới 340 gì đó. And another agent come, you can sell this house for 320 or 340. Thì mình nói cái giá thị trường là cái nhiêu đó rồi, cỡ trúng mong từ 301 tới 340. So I was like, the market probably like, I expecting the house would be Tôi cầu nguyện 310 or 340. And I was praying. Chúa để cho tôi 370. And God would put my selling at 370. Tôi nói vợ em nhà mình bán 370. I would tell my, hey,
wife, I would have said this house was 370. Mà nói anh làm gì cái giá người ta agent nó nói bao nhiêu đâu mà bán 320 mua. I was like, how can it happen that the market only 310 to 340? How can you sell 370? Quý vị biết nếu mà bây giờ mà cái nhà triệu 1 bán triệu 2 nó khác bao nhiêu? You know, when you sell a house like 1.1 million, you just sell 1.2. It's not big different. Mà nhà có 301 320 mình 307 là khá nhiều. But you know, with your house only 310 or 320, but you sell at 370, that's way different. Mà quý biết vào thời điểm đó cái chỗ seller Miller là cái chỗ rất khó bán nhà. You know, but in that time, the houses in Sedley or Miller is very hard to sell. Dường như là ít có người mua lắm. Maybe we don't want to buy the house in Và there. trong khoảng 2-3 tháng bán nhà thì có người trả cao nhất là tới 350. It's a long time when about 2 or 3 months I was selling my house. The highest bid or the highest offer I received only 350. Mà cuối cùng mình trong người đó đã lên chút xíu nữa, người đó cũng không tới trả lần nữa mà đi mua nhà khác. And I was like waiting for that person to give me a bit more, but they did not. But they go buy another Nhưng mà house. nó rồi chắc là giá chắc bán được rồi. And my wife said, oh, probably the 350, the good price to sell. Anh cầu người ta chúng cho 370. But I told my wife, no, I see God, we want to sell the house with 370. Nhưng mà không bán người đó, sau một chừng vài tuần sau thì có người khác trả lên 360. But a couple weeks later, said someone give me offer of 360. Thì vợ tôi đã bán được rồi. And my wife said, oh, we can sell now. Thì lúc đó tôi bắt đầu tôi mềm lòng rồi. I bet I have a soft in my heart there. Rồi tôi chắc các bạn được Oh, rồi. then we sell. Thì tôi nói thôi để cho họ trả lên tí nữa, cuối họ trả lên 360 bạc, tôi nhớ. And then I told them to give a bit more. They give 363. Khi mà không bán xong thì cuối cùng bán giá là 360 bạc. But so after that, I sell a house for 363. Nhưng mà quý vị biết không? But you know what happened? Sau này cái lời đó cái nhắc nhở tôi là tại vì con không vâng lời, cho nên con vâng lời là 370. The thing is that God wants to keep reminding me because you did not obey me. That's why the house actually sell 370. Tại vì không lên rồi nhà nó lên đù đà. Because after that, the houses will go very quickly. Sau đó bây giờ sau cái thời gian đó quý vị kiếm nhà là lên nhà nó lên là 400 mấy rồi. Because after I sell this house, if people are looking around that time buying house, they have to be 400 something already. Thế nên nói một điều là mình nghe lời Chúa làm theo thì mình mới được phước. Because the thing is, when you listen to His voice and you obey and apply His word, live in His word, and you receive the blessing. Cho nên dễ thường mình thấy cái mắt mình hồi nào giờ chỉ có người trả tới nhiêu đó là mừng lắm rồi, làm nhiều mà tới giá đó, cho nên mình không chịu lắng nghe lời Chúa. And a lot of times we look at things like our eyes. People they give you offer that much, you only very high already. You can't get anything higher than that. Cho nên nhưng mà cách Chúa trị nó khác với những gì chúng ta nghĩ. But the way God do it is very different to our ways. Cho nên chúng ta hãy nghe theo tiếng Chúa và làm theo lời của Ngài. So we need to listen to the voice of God and obey Him and carefully with Thì it. chúng ta sẽ được phước. And then we Amen. receive the blessing of God. Amen. Cho nên tôi khích lệ anh chị em So I would like to encourage each one of us here tonight hãy nghe tiếng Chúa, to listen to the voice of God làm theo lời Ngài, and living with His word, thì Ngài sẽ ban phước cho quý anh chị em. and the blessing of God will come upon you. Phần sau của đoạn kinh thánh này So the next part of this, nói về những cái điều chúng ta không làm theo, chúng ta sẽ bị họa như thế nào. it was talking about disobedience and the curses over our lives. Quý vị về tự đọc mà tìm ra để biết khi nào thì mình gặp họa. So you can home and read for yourself. So you say when are you going to be you see the curse in your life. Để rồi mình biết mình ra khỏi đó. So we can step out of the curse. Đừng có cơ hội tôi sẽ nói làm sao để mình ra khỏi cái So when next time we have change, I will talk about how we can step out of the curse. Tôi mong rằng năm mới, tôi mong rằng năm mới, Hopefully in this new year, quý vị không cần chạy đông chạy đảo tìm phước cái tôi này, you don't have to run here and there to receive a blessing, quý vị chỉ đến với Chúa, but you only come to God, cầu nguyện với Chúa, pray to God, nghe tiếng Chúa, listen to His voice, làm theo lời Ngài, and obey Him, thì quý vị sẽ được phước. and you receive a blessing from the Lord. Amen. Amen. Xin chúc ban phước cho anh chị em. May God bless you. Xin chúc ban phước mới cho anh chị em. God give you new blessing come upon you. Amen. Những phước lành trong phục truyền đoạn 28 sẽ đến với mỗi anh chị The em. blessing of God has promised to you will come to you. Amen. Amen. Cảm ơn Chúa.